bóc đột xuất của nhân viên Extra Food xem là mọi người có thuộc bài không nha. Bây giờ em sẽ đố chị, Một cái chả cắt được bao nhiêu lát ta? Một cái chả tầm vừa khoảng 56-60 lát. có 3 mỹ chả bây giờ đã lò thì làm sao để mà phân biệt được ta? Thì nhìn vào màu dây á mà phân biệt, dây màu đỏ thì là chả bò, còn màu xanh á thì là giò lụa, còn màu trắng là chả quế. Rồi bây giờ đố danh nha, Jambon G1 và Jambon G2 là khác nhau cái gì? Jambon G1 là 100% thịt, Jambon G2 là 20% bì và 80% thịt. Trong vòng 10 giây anh hãy liệt kê những sản phẩm fast food hiện tại có của công ty mình nha. Lạc xưởng, xúc xích Đức, xúc xích Mỹ, cá viên, bò viên. Trời ơi, cứu tôi. Xúc xích hot dog. Đó lại.